Quyền Linh xin trân trọng chào đón quý vị. Chúng ta đang đến với chương trình Bạn Có Thực Tài do Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp cùng với công ty MCV thực hiện. Chương trình được phát sóng vào lúc 21h30 thứ hai hàng tuần trên HTV7 Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh. Rất vui được gặp lại tất cả quý vị và tôi nghĩ rằng ngày hôm nay sẽ có rất nhiều nụ cười, rất nhiều niềm vui và rất là nhiều sự sáng tạo trên sân khấu. Trước khi đến với chương trình, chúng tôi xin giới thiệu thành phần ban giám khảo khán giả. Năm 50 khán giả này rất là quan trọng. Nếu như họ không chấp nhận tiết mục đi tiếp thì họ có thể cho đèn đỏ nổi lên nhiều phần trăm. Còn nếu tiếp tục thì đèn xanh sẽ nổi lên nhiều phần trăm. Để xem ngày hôm nay khán giả sẽ chọn những tiết mục nào đây. Một ban giám khảo hết sức là quan trọng nữa, đó là số điểm để xem đội nào, tiết mục nào sẽ vô địch tuần. Xin giới thiệu đạo diễn Lê Hoàng, danh hài Minh Nhí, ca sĩ diễn viên Cát Tường, ca sĩ Phương Thanh, diễn viên Hương Ngọc. Tôi thấy lực lượng ban giám khảo rất là hùng hậu, làm cho tất cả thí sinh của chúng ta cũng hơi run. Nhưng không sao, ngày hôm nay với 2 phút để tỏa sáng, 2 phút để các bạn sáng tạo trên sân khấu, chúng tôi chọn ra những cái tiết mục nào sáng tạo nhất và có tự tin nhất trên sân khấu này. Tiết mục đầu tiên sẽ là tiết mục nào đây? Xin mời quý vị chúng ta hướng về màn hình. Của đoàn Bộ Công Anh thì có viết tắt là BCA, nhưng mình thành lập cũng được 3 năm rồi. Thì các bạn ở trong đây là tất cả là đa thể loại hết, tức là các bạn thể loại nào cũng biết chơi, có thể là không giỏi nhưng mà cả các thể loại các bạn phải biết chơi hết. Từ break dance cho tới ballet, đương đại các bạn biết chơi hết. Xin chào các thành viên, ai cũng đang thùi lùi hết trơn. Các bạn muốn bước ra sân khấu thì tôi nghĩ rằng là những người hết sức tự tin, bởi vì các bạn trong video giới thiệu là các bạn đã có hình thành 3 năm rồi đúng không? Nhưng ngày hôm nay chúng ta chỉ có 2 phút biểu diễn thôi. Đủ để chúng ta biểu diễn hay không? Dạ thì 3 năm đó sẽ cho thấy giá trị của 2 phút của ngày hôm nay. Đúng rồi. 2 phút dành cho các bạn. Bắt đầu. Bạn có thực tài. Một khán giả xem cái tiết mục này thì tôi thấy là các bạn muốn tả là đất nước mình nó có nhiều muôn thú và rất là Nhiều muôn thú đâu? Con gì? Các bạn làm sao? Nhiều thú đúng không? Con gì? Xúc động nhất là cái hình ảnh bản đồ đất nước mình và có 2 cái quần đảo của mình, và cái đặc biệt nữa là mình tả cái đó và sau cùng là con rồng chảo tiên.
phun lửa ra. Tôi rất là thích, chính vì vậy mà tôi vỗ tay muốn xưng cái tôi nghĩ là cái tiết mục này rất là xuất sắc, các bạn rất là độc đáo. Tôi thấy quá đẹp, bởi vì đúng là thế này này, ít khi mà một cái tiết mục múa mà người diễn viên múa lại ẩn mình. Phải nói là nhìn ở trên màn hình ấy, nó đẹp hơn nhìn ở ngoài rất là nhiều, bởi vì khi con người nó chìm đi mà nó chỉ còn những cái bàn tay lên thành những cái hình tượng ấy, tuyệt đẹp. Tay của các bạn rất là đẹp và dễ thương thì em mới tạo hình như con bướm, con chim được. Nếu mà tay các bạn như tay bạn Quỳnh Linh ấy thì thành con cây rác thôi. Các bạn đã làm được một cái ý tưởng rất là tốt, và trong cái ý tưởng đó các bạn tải được nhiều vấn đề trong đó. Đó là một cái điều khó, và các bạn giấu luôn đạo cụ là một điều không phải dễ. Và một điều quan trọng nữa là các bạn đã làm được những cái điều mà Lê Hoàng không thể làm được. Trong quá trình múa thì mọi người đang tập trung vào cái ý tưởng của các bạn, mà mọi người quên là các bạn có một số chỗ bị vấn đề về nhịp, sự đồng bộ trong cái động tác. Và cái thứ ba nữa là có những lúc mà có thể nhìn thấy là con bướm, nhưng có những lúc không nhìn thấy cái con gì. Hai cái cánh như vậy quạt. Bây giờ hai cái cánh như vậy quạt, còn hai cái cánh đi lên đi xuống đó là con gì? Nó là con gì? Nó là con người. Đúng không? Là những bông hoa. Các bạn đang tả đất nước của mình nó phong phú về hoa, về con vật và đó, nó nãy giờ phong phú như vậy. nãy giờ và đặc biệt bình là tĩnh, hết sức bình tĩnh. Nãy giờ anh Nhí anh nói là tả cho đất nước mình phong phú. Có tiết mục đầu tiên anh nói sự bình tĩnh không? Tình đồng nghiệp cũng bền vững. Anh Minh Nhí có lẽ anh đi diễn nhiều quá, anh không có tham gia xem những chương trình thế này. Còn tôi thấy rằng những tiết mục thế này thì rất là nhiều. Ý anh nói là tội nghiệp anh Minh Nhí hả? Anh Minh Nhí chưa coi lần nào, thành ra anh đang bức xúc. Bây giờ sẽ là số điểm dành cho đội đầu tiên trong ngày hôm nay. Cát Tường 8,5, Lê Hoàng 8,5, Hương Ngọc 8, Phương Thâm 9 và Minh Nhí 9,5. Trời ơi, Minh giật thích quá đó. tôi chỉ cần mấy một cái bản đồ Việt Nam có hai cái quần đảo là tôi đã muốn cho 10 điểm rồi. Hay, cái này hay, anh Minh Nhí hay. Anh có quyền. Cái ý tưởng tụi em đang bám sát thời sự nhất và cái điều mong mỏi nhất Đúng là, rồi. là Việt Nam mình, cái tất cả là của Việt Nam mình. Đúng rồi. Nên là các em là ăn điểm của anh Minh Nhí 10, chị cho lên 9 năm luôn. Chúng ta sẽ tiếp tục đến với tiết mục thứ hai để xem tiết mục đó có gây ra sự căng thẳng và tranh cãi từ ban giám khảo chuyên môn không. Xin mời quý vị hướng về màn hình. Tiết trời miền Bắc đã sang xuân, nhưng trời vẫn còn rét lắm. Bà có thật sai. Tất cả quý vị đang đến với Bạn Có Thực Tài. Chào xin một phút nữa nha. Xin chào 50 vị ban giám khảo dễ thương dễ mến, và đặc biệt xin chào 5 ban giám khảo là thần tượng của lòng em. Mới ra nịnh 50 người này, nịnh 50 người này rồi. Em thì em đã đang sợ 50 vị bên đây. Ủa chúng sợ bên đây hả? Bên đây cho vào đi rồi mới đến cửa thứ hai. Bạn ra bạn tạo ấn tượng liền, tôi khoái cái chào và chào ngược kìa nè. Không được, tự nhiên ra cái chào ngược kìa. Trời. Đó là ấn tượng đầu tiên rồi, tôi nghĩ rằng bạn hôm nay sẽ tạo nhiều ấn tượng nữa. 1, 2, 3, 2 phút, bắt đầu. Bà có thật sai. Quỳnh Hương xin kính chào tất cả quý vị và các bạn đang đến với chương trình Thay Lời Muốn Nói của đài truyền hình thành phố Hồ Chí Minh. Thưa quý vị, ngày hôm nay Quỳnh Hương sẽ không bật mí trước chủ đề, mà xin mời quý vị cùng nghe một liên khúc sau. Trong đêm một bàn chân bước sông chiều mưa, bụi nhạt nhòa thôi em tình tôi. Nay người đi rồi tôi biết tìm đâu, đường anh sẽ cưới cô dâu, đường hết cuộc ngày hôm qua. Vì em cuộc ngày hôm qua. Sáng hôm nay quê tôi ra xem cô dâu. Màu đỏ lên Cái cột đỏ lên nhanh quá bạn ơi. Màu đỏ nó lên nhanh. Em biết trước cái chuyện này nó sẽ xảy ra, nhưng mà vẫn còn 10 người thích.
vẫn còn miễn có người thích là được rồi. Đúng rồi, phương châm là có người thích là được rồi, một người thích mình cũng phải diễn. Đúng rồi, một người khán giả coi mình vẫn diễn, đó là một cái tinh thần của người nghệ sĩ. Không sao, miễn sao mà bạn đã tạo tiếng cười cho ban giám khảo là tôi thấy vui rồi. Chúng tôi hy vọng rằng sẽ gặp bạn ở một tuần nào đó. Chúng tôi xin gửi tặng bạn một cái kỷ niệm chương của chương trình Bạn Có Thực Tài. Rồi đối với em đó là cái tự lớn nhất rồi. Nhưng mà không biết là quý vị có thể cho phép Tuấn ở đây có một cái thần tượng mà Tuấn thần tượng lâu lắm rồi. Từ hồi cái thời mà làn sóng xanh mà... Ý da. Trời ơi. Phương Ngọc phải không? Cái ôm hay là hôn? Dạ ôm. Hôn luôn được không? Dạ được. Rất tiếc cho bạn trai của chúng ta. Thật sự thì tiết mục nó cũng lạ đấy. Tự nhiên tôi nghe Quỳnh Hương xin kính chào quý vị là tôi thấy lạ rồi. Rồi cái bài nào nó không ra bài nào cho hình như là một bài hát mang lẩu thập cẩm. Cũng rất là lạ nhưng mà chưa hấp dẫn đúng không? Tôi mong rằng tiết mục tiếp theo sẽ hấp dẫn 50 vị giám khảo của chúng ta. Chúng ta chờ xem nhé. Xin mời. Mình đến đây muốn chinh phục cái gì đó mạo hiểm và những cái điều đó hồi hộp nhất. Lạ nha, chào bạn. Bạn có tin rằng mình có tài không? Có chứ. Có tin mới đứng đây đúng không? Vấn đề cái niềm tin đó làm sao để chinh phục 50 vị khán giả khó tính này nè. 2 phút dành cho bạn. Chuẩn bị sẵn sàng chưa? Rồi. 2 phút dành. Trò chơi nhảy thang hả? 2 phút. Bắt đầu. Rất là hấp dẫn. Tôi nghĩ rằng cái cột xanh của khán giả giám khảo là rất là nhanh. Cho thử một chút xíu bạn ha. Coi chừng té. Thôi bạn đỡ bên kia tôi coi chừng dập mặt chết luôn à. Coi chừng chưa có mua bảo hiểm. Anh ơi, chương trình còn dài lắm. Thôi mà năn nỉ. Ai muốn thử không? Anh Hoàng. Phương Ngọc muốn thử không? Thử đi để biết khó của nó. Rồi bắt xanh lẹ rồi. Rồi. Em thử cho em đứng được khoảng 3 giây. Tôi không đứng được 3 giây nữa. Bạn làm thế nào để tập luyện được như thế này? Em tập rất là nhiều năm. Bạn diễn viên siết hả? Đúng rồi, diễn viên siết phải làm được vậy chứ. Diễn viên thường làm không khó lắm á. Bây giờ ban giám khảo có nhận xét gì trước khi đưa ra số điểm không ạ? Mình Nhi nói đi, Ảo Dũng nói đi. Cười quá, cười. Mình nghĩ á. Rồi. Bữa nay anh Có không áo có cho em cao điểm đâu. Tại em mặc áo giống áo. Có Ảo Dũng à. Đúng hàng, đúng hàng. Đúng Mà hàng. lại còn nổi hơn giám khảo. Cái phong cách biểu diễn mà bạn hơi ngoài sân khấu á, làm cho người ta rất là thích thú, cộng thêm cái nhạc bạn lựa làm cho nó hồi hộp, ngồi sợ bạn rớt xuống đất dễ sợ. Nhưng mà may một điều là tất cả đúng là nghệ sĩ thì khi ra sân khấu tất cả mọi thứ đều hoàn hảo hết. Còn trục trặc nó là do
vấn đề bên ngoài mình không bàn được. Một kinh nghiệm đi thi mai mốt nữa đó là trong ban giám khảo có nhiều người có tính gato đó. Thấy không? Mình mặc quần áo mà hột đá, hột đụng mình quá trời, mình chặt ban giám khảo. Nếu mà hôm nay anh Minh Nhí mà cho bạn điểm cao thì là thấy không có gì mà điểm thấp là tự hiểu. Quý vị khán giả đang xem truyền hình nhớ rằng chúng ta đừng có là bắt chước theo nha. Giải thưởng có 10 triệu đồng thôi mà bắt chước á, mình đi sửa răng hết 15 triệu, lỗ 5 triệu. Còn bây giờ sẽ là số điểm từ ban giám khảo. Rất hồi hộp để xem số điểm dành cho bạn là bao nhiêu. Cát Tường 9 điểm, Lê Hoàng 8 điểm, Khương Ngọc 8,5 điểm, Phương Thanh 9,5 và Minh Trí 8,5. Hấp dẫn vô cùng, căng thẳng vô cùng, hồi hộp vô cùng. Chờ đợi tiết mục tiếp theo là tiết mục nào? Chờ chút xíu biết sao. Thích lắm rồi, bây giờ thích đi. Làm để trái phong dương, anh chớm giữ biên cương. Con người hay là búp bê à? Chiều nay còn bước sao em không lại, nhớ mãi trong cơn nỗi đau, có em xin về nỗi đau. Chương trình này bọn em muốn thử sức mình xem đi được tới đâu. Bả có thật sai. Tôi thấy Minh Nhí cười rất tươi, bởi nãy anh thấy là bản đồ Việt Nam với quần đảo Trường Sa là anh vui hạnh phúc rồi. Bây giờ tôi thấy cờ Việt Nam nữa tôi lại cũng vui và anh cũng rất là vui, đúng không anh Minh Nhí hả? Dạ, cái này tụi em cũng vui lây đó chứ. Ở trong cánh gà thì tụi em nghe nói là anh Minh Nhí nói là chỉ cần thấy là cái bản đồ Việt Nam và 2 cái quần đảo nữa thì là anh Minh Nhí là rất là vui, là cho 10 điểm, là em nói chắc là 10 điểm. Rồi, đá miệng mắt quay rồi. Sao mà bữa nay anh bị cài hàng hoài vậy anh Minh Nhí? Tôi là chỉ cần mà tôi thấy nó là tôi cho 10 điểm. Tôi thích lắm rồi. Bây giờ thích đi. Thích đi. Bây giờ thích đi. Tôi đính chánh là tại vì á, tôi thấy bản đồ Việt Nam có 2 cái quần đảo Trường Sa và Hoàng Sa là tôi đã thấy xúc động và tôi rất thích. Và bây giờ tôi cũng đính chánh là tôi thấy 3 cái áo đỏ mà sao vàng như vậy tôi cũng rất thích. Xúc động. Vì đó là quốc kỳ của đất nước mình, đúng không? Tôi rất thích. Và Tuy nhiên có thích các bạn hay không thì bây giờ phải chờ. Anh Khương Ngọc làm cho anh Minh Nhí bức xúc rồi đó. Còn bây giờ các bạn sẽ có 2 phút. 2 phút dành cho 3 bạn. Bắt đầu. Bả có thật sai. Làm để trái phong dương, anh chớm giữ biên cương. Vì tình yêu quê hương, bao gian khó sẽ ngừng. Người chiến sĩ lọt cương biết nơi quê trời, trên đồng sóng tiền phương. Trời miền Đông bao la, trong gió táp mưa xa. Người ghim cơn phong ba, cho đất nước an toàn. Người chiến sĩ lòng tha thiết quên thân mình, phục cuộc sống ngàn hoa. Thanh niên Việt Nam khi chấp Lenin, thanh niên Việt Nam nổi tiếng máu xương mình. Thanh niên Việt Nam khi chấp làm dân, thanh niên Việt Nam bao gian khó chỉ dừng. Một người cha như nhau. Rất tiếc cho các bạn. tôi nhìn thấy cái cờ Việt Nam là tôi rất là thích. Nhưng mà tôi không biết là các bạn có làm cho tôi thích hay không. Mà sau khi mà tôi thấy 50 khán giả bấm rồi thì tôi biết là anh Minh Nhí không thích. Đúng không? Em nói đúng không? Đây cũng là một điều rất là tiếc, nhưng mà cái tinh thần của nhóm tụi em đó là mang một bài hát để gửi đến tất cả những bạn thanh niên Việt Nam tầng lớp trẻ trí thức bây giờ, cũng như là tất cả những chiến sĩ và những người đang không phải là chiến sĩ nhưng mà vẫn có tinh thần để bám trụ biển và bảo vệ vùng biển của đất nước Việt Nam. Món quà tinh thần mong là các anh sẽ vẫn tiền tuyến, hậu phương của chúng em sẽ luôn ủng hộ. Cảm ơn, bài hát rất ý nghĩa quá các bạn. Nhưng rất tiếc là các bạn không thể hiện tốt để cho ban giám khảo khán giả đón tiếp các bạn vào trong. Nhưng không sao, các bạn hãy cố gắng lên nữa. Biết đâu chúng ta sẽ gặp lại nhau trong chương trình Bạn Có Thực Tài. Thay mặt chương trình xin gửi tặng bạn một kỷ niệm. Chúc các bạn nhiều may mắn. Xin chào. Tôi nghĩ rằng với 2 phút rất là khắc nghiệt, nhưng nếu 2 phút đó chúng ta chứng minh được cái bản lĩnh của chúng ta, chứng minh được cái niềm tin, chứng minh được sự sáng tạo thì khán giả sẽ chấp nhận. Khán giả hết sức là quan trọng. Khán giả có lựa chọn hay không, có quyết định hay không, chúng ta hãy chờ xem tiết mục tiếp theo quý vị nhé. Xin mời quý vị hướng về màn hình.
tên là Trần Thảo Linh, mình đến từ Cà Mau và hiện tại mình đang là sinh viên trường công tác nghệ thuật quân đội, chuyên ngành của mình là múa. Bạn có thật sai. Tôi thấy bạn hơi gầy đấy. Múa mà không có sức khỏe thì cũng khó lắm các bạn ha. Cũng không khó lắm anh. Thường thì múa phải cần vóc dáng nó thon gọn tí xíu. Sẵn sàng chưa? Rồi ạ. Có cần micro không? Cần chứ ạ. À. Tôi thấy diễn viên múa tưởng đâu là múa. Xin lỗi làm dữ vậy? 2 phút dành cho bạn. Bắt đầu. Tình treo đầu ngõ, một sáng một xuân chiều gọi gió, tình đã vội vàng bay, mang vẫn thương gặp hàng ngày. Một lần tan vì ai, để môi hồng nhạt phai, để đêm sâu tê tái, buồn hát hiu đêm dài. Tình đã cho nhiều cay đắng, biết người đi sao lòng vẫn đợi chờ. Nhiều lúc muốn cho ngày thơ vào đáy sâu đau buồn. Trời ơi, anh Ngọc sắp sửa khóc thì là chuông đổ. Trời ơi, ác quá. Hơi bị tiếc. Nếu như bạn múa thì tôi nghĩ rằng khác. Ở đây ban giám khảo là ca sĩ nè, rồi diễn viên nè, đạo diễn nè, nói chung là chưa có ai biết múa. Chứ nếu bạn múa thì không ai thấy gì hết á. Nhưng mà về hát thì 5 người kia không chấp nhận rồi. Cột lên tới 76%, cột đỏ rồi. Ở mặt chương trình tôi gửi tặng bạn một kỷ niệm chương. Chúc bạn thật nhiều may mắn trong cuộc sống. Rất tiếc cho cô gái. Chưa gì chứ, người ta mới ra anh chê người ta ốm yếu rồi. Người ta ốm nhưng chưa chắc người ta yếu. Nhưng mà anh đúng yếu, rồi. người ta tiều luôn rồi. Cái vấn đề là bởi vì anh gây áp lực cho nên là thí sinh thi không được. Mới ra anh phủ đầu người ta. Nó đổ thừa tôi vậy. Anh đụng chạm nhan sắc Chưa thấy chương trình nào mà 5 giám khảo dập MC vậy đó. Em không hiểu là tại vì anh phải là người biết thí sinh thi cái gì. Thí sinh rõ ràng anh phải biết là thí sinh thi hát, anh cầm micro anh không cho người ta hát. Thứ hai, người ta là diễn viên múa, anh chê người ta quá ốm, chê tới đụng chạm với nhan sắc. Tức là vì sao thí sinh này bị rớt? Là bởi vì 50 khán giả nói là bây giờ tôi chấm rớt cho Quyền Linh bị ân hận chơi. Vậy là mình rút kinh nghiệm, lần sau ra mình khen không? Thật ra thì không có ngạc nhiên cái tiết mục vừa rồi đâu. Nếu như mà hát mở cái giọng ra một cái là mình thấy hốt hồn như là Phương Chanh chẳng hạn. Còn này hát gần 1 phút rồi mà thấy vẫn bình thường, cho nên cái màu đỏ lên là chính xác. Cho nên phải đổ thừa Quyền Linh đâu, phải thương Quyền Linh. Cái mặt Quyền Linh bây giờ mới đúng là đơ nè. Đứng hồi giám khảo là chặt chém nơi chắc chết quá thôi. Xin mời quý vị chúng ta đến với tiết mục tiếp theo. Trời ơi, sao mà dễ thương dữ vậy trời. Có chút xíu à. Chưa thấy mà ca sĩ nào lên sân khấu dễ thương vậy. Kéo thử coi con người hay là búp bê. Búp bê. Anh lên là anh chưa rút kinh nghiệm lần trước hả? Khen không à. Anh đang làm hành động gì đấy? Anh làm cho em nó nhột tí em nhảy không được là anh lúc đó anh đừng có nói sao nha. Trời ơi, cái mặt tôi dễ thương sao mà dễ thương nội ơi. Nhìn muốn hung cái tròn chuông ra. Con hát hay múa? Múa thì đưa chú micro tự nhiên người ta múa đưa micro cầm cây công chế không hiểu nổi luôn á. Đi đâu? Mày đi vô luôn rồi. Ủa đâu vậy? Ủa chạy đâu rồi? Bạn có thật sai.
vậy? Sao mà hay quá vậy? Tôi nói thiệt á, tôi tức cái vụ mà 2% này lắm nè. Thôi mấy con cũng vậy đi. Ai mà bấm 2% thì chắc ngủ quên à. Kìa. Bấm lộn hả? Trời đất ơi. Trời ơi, coi hay quá bấm lộn luôn hả? Hay quá con ơi, trời ơi trời. Đây là lần đầu tiên tôi thấy 18% á. Vừa rồi á, khi mà tiết mục chưa có cái gì hết, xuất hiện mấy bạn nhỏ này ở trên màn ảnh thôi, thì Khương Ngọc nói với lại Minh Nhí là Không, để em nói. em người ta đang nói mà. Khương Ngọc nói là không có thích khuyến khích mấy bạn nhỏ đi thi. Vậy mấy bạn nhỏ là để đi học, để vui chơi. Có nghĩa là mình nghĩ chắc rồi, xong Khương Ngọc là chắc là sẽ chấm thấp đây, nhưng mà chưa gì là đã thấy khen rồi. Không, sẵn em Minh Nhí nói đây thì cho chú hỏi là mấy bé là sinh hoạt hàng tuần hay là sao? Dạ, các bạn sinh hoạt thứ hai, thứ tư, thứ sáu. Thứ hai, Tuần 3 buổi. Thứ hai, tư, sáu, thứ bảy, chủ nhật hả? Một tuần 5 buổi, một buổi mấy tiếng? 2 tiếng. Lớn nhất là bao nhiêu tuổi? Đang học lớp mấy? Dạ, 9 tuổi. Đây chị này sao 9 tuổi, chị này sao 9 tuổi? Không, lớn nhất mấy tuổi? Con mấy tuổi? Cô chú con 5 tuổi. Con Minh Nhí á. 5 tuổi thì mà nhỏ xíu vậy mà. Búp bê bằng bông. Siêu quậy như Minh Nhí lên sân khấu bị bạn diễn chọc còn bị xì. Còn nãy giờ đố luôn, năm cảo 50 người kia luôn, nãy giờ mặt lơ không có cảm xúc gì luôn. Không có cảm xúc. Đây ta gọi là bản lĩnh nè. Thoát lét không nhột luôn. Thoát lét. Hơi giật cái Trời ơi. Không ra. Không cười luôn, không cười. Một lần nữa chúc mừng các con. Bây giờ á, các con sẽ xem điểm của ban giám khảo chuyên môn. Đây, quay nhìn xem. Phương Thanh 10 điểm. Minh Nhí 10 điểm. Cát Tường 9,5. Lê Hoàng 10. Phương Ngọc 9,5. Trời ơi, lần đầu tiên trong cuộc đời giám khảo tôi thấy Lê Hoàng cho 10. Lê Hoàng có tiến bộ. Anh có tiến bộ trong phần làm giám khảo. Tổng số điểm dành cho các bạn nhỏ là 49. Chúc mừng. Cảm ơn các con. Xin chào. Trời ơi, chào cũng dễ thương nữa. Quá hay, quá ấn tượng. Em hỏi anh Linh, anh có đồng ý với quan điểm của em không? Em rất là thích tài năng của các em, những cái điều các em làm rất là giỏi. Nhưng mà em đang băn khoăn một cái điều là cái chuyện này có làm cho các em ảnh hưởng tới việc học không? Tôi nghĩ rằng không có việc học, không có ảnh hưởng gì cả. Bây giờ các bạn chưa cảm nhận về cái sự nổi tiếng gì đâu. Các bạn chỉ cố gắng tập luyện. Cái nhất là giữ gìn sức khỏe, giữ eo chút xíu. Cái thứ hai là phát triển về mặt thể hình cũng như là nghệ thuật. Đâu có vấn đề đâu. Vấn đề chúng ta đừng làm cho trẻ con biết rằng trẻ con đang nổi tiếng. Vấn đề đó là thuộc về cha mẹ. Ngày xưa tôi cũng nghĩ như vậy, có nghĩa là cứ học ở trường mới là học. Thật ra thì học ở đâu cũng là học. Tôi nghĩ là ngay cả những tiết mục múa này thì cũng là một cách thôi. Không sợ cái chuyện là múa giỏi tỷ lệ là kém chữ đi đâu. Tất cả chúng ta đã thấy được khả năng của các bạn nhỏ. Và số điểm cũng rất cao thưa quý vị. Còn bây giờ sẽ là một áp lực cho tiết mục tiếp theo. Năm 2000 đến năm 2005 thì chính thức là đi theo đường nghệ thuật, đó là ảo thuật. Bảo có thật sai. Chào chàng trai rất là đẹp trai ha. Có thể là bạn rất là quen với cách biểu diễn trên sân khấu lớn như khấu nhỏ cũng trải qua rồi. Nhưng cuộc thi này rất khắc nghiệt. Dạ em biết, nãy giờ bị áp đảo của mấy em thí sinh trong kia mà em đứng em run cái giờ. Đúng rồi. Còn 2 phút thôi. Làm thế nào trong vòng 2 phút đó? Đó là nhiệm vụ của bạn. Chúc bạn may mắn nha. Cái tiết mục của em thì nó phải tương tác với lại một người ở đây. Thì hôm nay cái vị khán giả hôm nay rất là đông, em xin chọn một người à. Ở đây đẹp trai nhất là thấy có một người rất là đẹp trai. Dạ, anh Minh Nhí anh. Cho đội
đổi người đi, tại vì không đã rồi. tuần trước là Quyền Linh với lại Phong đó là bị mất 2 cái điện thoại rồi, tôi bảo tôi mấy nay tôi bị mất gì đây? Dạ không mất luôn anh ơi, không mất đâu. Đó, một chầu tay dành cho anh Minh Nhí ạ. Rất cảm ơn anh đã hỗ trợ cho Quý Phương ngày hôm nay. Cho Quý Phương mượn cái ghế đi ạ. Tức là lấy cái ghế cho đứng cao hơn đó anh Minh Nhí. Dạ không có, cái ghế này mình chỉ để thôi. Cái này là coi như là chửi nhẹ nè. Ý nói mình đù quá. Ngồi không tới đâu anh. Dạ không anh ơi, cái ghế này em để cái này. À, cái ghế để cái này. Dạ đúng rồi, cái ghế để cái đó thôi. 2 phút dành cho bạn và khách mời Minh Nhí. Bắt đầu. Bây giờ tiết mục này thì Phương nhờ anh lấy đại một lá nào cũng được ha. Trời ơi, dạ, một cái này lá. em không ép được ạ. Rồi cứ lấy đại đi anh, nhanh lên thì em có 2 phút cho anh thôi. người ta anh à. Dạ đúng rồi. Rồi bây giờ quý vị xem nhá, lần này Phương sẽ kết hợp Phương siết. Đây, ở đây Phương có cái khăn. Anh cứ cầm một cái khăn này nè, cho Phương một lá bài cho mọi người xem đi. Đâu có ai biết lá gì đâu đúng không ạ? Rồi, bây giờ Nguyễn Phương sẽ xào lên, anh lấy cái khăn á, anh bịt mắt Phương lại đi, bịt mắt lại. Bịt cái kính với anh nha. Trời ơi, bịt trời thấy hết anh ơi. Bịt mắt thôi, không có bịt mũi. Trời ơi, về cho ta thở với chứ. Dạ đúng rồi, bịt thật kính vô. Em đứng ở ngoài sau mà chị Tường. Vâng, một tiết mục này Nguyễn Phương đã tập trong vòng 2 năm mới làm tiết mục này. Nguyễn Phương từng xem một phim Hồng Kông của Châu Tinh Trì, thảy lên chụp 4 lá mắt. Hôm nay Nguyễn Phương chụp 1 lá thôi. Quý vị nãy giờ nhớ lá của anh Minh Nhí chọn chứ ạ? Vâng, như vậy. Vâng, cảm ơn quý vị rất nhiều ạ. Đúng không anh? Đúng. Và tiết mục tiếp theo nữa, anh thấy á, ở trên này Nguyễn Phương cầm một cái này, cái lọ này là cái lọ đường ạ. Bây giờ Nguyễn Phương sẽ đổ cái lọ đường vô tay mình nha. Rồi, thấy à, bây giờ xúc ở đây, hỏi. Hết thời gian. Rất tiếc là hết thời gian. Anh Minh Nhí cảm nhận thế nào? Mình đang chờ một cái gì đó, hoặc là biến cho mình mất một giò chẳng hạn, hay là biến cho mình bị mất cái áo chẳng hạn. Còn 2 trò này thì đối với Minh thôi nha. Minh xin phép là nói là đối với Minh thì Minh thấy nó không gì là gọi là bất ngờ. Nhưng mà cũng chúc mừng bạn đã thi xong. Cảm ơn Minh Nhí rất nhiều. Nhưng cố gắng lần sau làm sao anh Minh Nhí biến mất cái quần, không cái áo. Tưởng đâu nghe viên Hồng Kông gì mà có 4 lá mắt, tưởng đâu xì lên cái mới chụp ngay con đó. Bóc vậy tôi bóc cũng được. Bóc ai thì ai bóc cũng được, nhưng vấn đề có ra có con 5 chuồng đó không mới quan trọng. Chị giới thiệu với em là chị cũng ảo thuật rất là giỏi. Chị học có 8 năm mà chị chưa thử lần nào. Cảm ơn ban giám khảo. Còn bây giờ sẽ là số điểm. Xin mời. Cát Tường 7,5, Lê Hoàng 7 điểm, Phương Ngọc 8,5, Phương Thanh 8 và Minh Nhí 7. Còn bây giờ sẽ là tiết mục tiếp theo. Biên cương lá rơi thu hà em ơi. Đừng có chặt chém thầy. Sao mẹ giọng cổ? Vì cô bé có mái tóc đuôi gà. Cái gì khó nhường tôi, cái gì ngon các bạn hết. Ladies and gentlemen, we are Tom Cam. Bang, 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 bang. Nhóm mình có một cái câu slogan là tắm cám, nhạc dị. Bang, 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 bang. Có thật sai. Cũng rất là lạ khi các bạn giới thiệu trên video clip tắm cám. Sao tôi thấy không có ai tắm mấy cám hết trơn vậy? Thời buổi giờ phải gì ghẻ phải nổi trội với tắm cá là bình thường. Thấy đây phải đặt tiết mục là cha ghẻ đúng chứ đâu có ai gì đâu. 2 phút dành cho các bạn, không nhiều cũng không ít, mà phải nói là rất ít. Nhưng vấn đề tài năng và sự tự tin phải là nhiều. 2 phút dành cho các bạn. Sông quê nước chảy đôi bờ, để anh kính dài 10 khờ thương em.
get back. Ladies and gentlemen, we are Top Cao Band. Bông bông vàng vàng bông bông cái vàng vàng xin tặng cơm vàng bên trong nhà ta. Bông bông vàng vàng bông bông cái vàng vàng chưa ăn cơm vàng trao hoa nhà người trao hoa nhà người. Dễ thương. Cuối cùng mới lộ ra tấm cám ở đoạn cuối. Thực sự đây là một tiết mục dễ thương. Từng cái động tác các bạn cũng rất là đáng yêu. Nhất là cái động tác này. Rất là dễ thương. Cái lúc đó bắt đầu mới thấy chị Tấm và chị Cáo, chứ nãy giờ thấy chị ghét luôn. Đó là cái cách đổi nhạc của các bạn từ khúc này qua khúc khác, làm cho người ta cảm giác là nó lạ. Và lúc đó các bạn sẽ được những tràng pháo tay rất là nhiều. Và mọi người lao lên tán thưởng các bạn rất là nhiều. Thì cái đó là một cái cách nối rất là tốt. Giờ để cho anh Minh Nhí chuyên môn cao, anh không sẽ... anh Minh Nhí cũng ít cập nhật mấy này lắm, để cho anh khen, để cho anh khen. Chuẩn bị khen nè. 2, 3. Ở đây là kêu anh Minh Nhí, nhưng mà mình bước ra khỏi đây là kêu bằng thầy. Thầy tôi nổi giận rồi đó. Nhưng mà mình vẫn là đồng nghiệp tốt. Giống như Phương Thanh nói, các bạn làm bất ngờ, các bạn làm cái thú vị nó càng ngày càng bất ngờ. Nhưng cái số điểm nó sẽ không có bất ngờ. Mặc dù khen như vậy nhưng mà số điểm rất là thấp. Còn có 2 phút. Mấy em nhỏ hồi nãy á, diễn á là từ ngồi từ phấn khích từ đầu đến cuối. Còn mấy bạn này diễn á, mình cũng phấn khích theo dõi, nhưng mà mình có nhiều đoạn nó hơi hồi hộp. Là mấy cái đoạn mà chuyển á, mình cứ sợ nó rớt không à. Mình rất là căng thẳng để theo dõi. Giống như đầu tiên ra là nói là Tấm là cám, nhưng mà nhìn vô là thấy gì ghẻ. Mà diễn xong cái tiết mục lòi ra tự nhiên con cá bóng là sao chạy. Bất ngờ quá. Cuối cùng là con cá bóng, không phải Tấm cám. Trong chuyện Tấm Cám thì có lẽ là mọi người cũng thích có một hình tượng riêng cho mình, như là Tấm, là cám và cũng cả gì ghẻ. Riêng nhóm Tấm Cám thì hình tượng cá bóng. Quang nãy giờ lâu lắm rồi không có nghe anh nói á. Anh phải nói người ta mới chặt chém anh được. Đúng như thế này này. Dễ thương nhưng mà hơi thiếu kịch tính. Phải nói thật lòng là như vậy. Đúng là nghĩa là phải có cá bóng mà phải có gì ghẻ, mà lại phải có bằng tử. Đúng không? Ở đây mới có. Đang ngồi trên đây rồi. Hoàng tử đây, con quạ đây. Trước mắt á là tôi thấy là các bạn thắng rồi. Nhưng mà ngoài những cái mà mọi người khen á, thì có một số cái mà tôi đang thắc mắc và khán giả cũng đang thắc mắc, là các bạn tại sao lại chọn cái đồ dân ca này? Như phong cách ban đầu và cái style ban đầu của nhóm đó là nhạc dị và tất cả đều không liên quan tới nhau. Nhóm cũng tính là mang về hip hop vô luôn, nó cũng chết quất luôn. Bây giờ bỏ cái tên Tấm Cám, lấy nhóm 4 con cá bóng. Hay không? Thầy cảm ơn ban giám khảo rất nhiều. Cái tên thì tự đội sẽ nhận ra điều đó ha. Chúng ta sẽ đưa ra số điểm. Xin mời. Phương Thanh 9,5, Hương Ngọc 9, Cát Tường 8, Lê Hoàng 7,5 điểm và Minh Nhí 9,5. Tôi không ngạc nhiên gì với số điểm Lê Hoàng đâu. Tôi cũng rất thích các bạn. Nếu tôi ban giám khảo tôi ngồi vị trí đó không bao giờ có 7,5 đâu, mà còn phải là 9,5 cho lên đến 10. Bởi tiết mục các bạn rất hay, rất lạ. Quý vị thấy đó, rất là nhiều cái sáng tạo trên sân khấu, rất là nhiều điều lạ, hấp dẫn. Sẽ còn những điều gì hấp dẫn hơn nữa, chúng ta chờ xem tiết mục tiếp theo. Em chào anh Quyền Linh. Chào quý vị khán giả. Chào em. Dạ, chào anh. Nhóm 2 Tường Văn hả? Cái gì vậy? Làm gì nãy giờ lẻo đẻo với đuôi tôi hoài vậy hả? Tôi đi thi mà. Cái gì? Mày đi thi gì?
Mà bạn có thực tại, đúng không anh Huyền Linh? Huyền Linh thấy ăn hiếp em từ trong cánh gà mà ăn hiếp ra Biết tới. rồi, đừng có ăn hiếp nữa, đừng chưa khoan diễn đi, từ từ thầy Minh Nhí thấy rồi đó. Thầy Minh Nhí mà càng diễn là càng lộ ra những cái thứ mà thầy Minh Nhí cho điểm thấp đó nha. Cẩn thận, chúng ta chỉ dồn cho 2 phút thôi. Khoan em Huyền Linh, khoan. Bây giờ anh cho em 1 phút 30 giây em xử nó cái này. Thôi được rồi. Bây giờ nè, ban giám khảo rất là rõ đây, diễn viên không à nha. Phương Ngọc kìa, Cát Tường rồi Minh Nhí thấy rõ lắm. Nhóm hài chúng ta thành lập mới có 2 tháng. Bình tĩnh. Rồi, bây giờ sẵn sàng chưa? Chưa. Anh cho em 1 phút 30 giây em xử nó xong cái đó thôi. Thắc mắc em tại sao bữa nay vô thi mà cái mặt bộ đồ vậy mới đợi thi? Anh thấy không? Được rồi, 2 phút bắt đầu. Bà có thật sai. Ê mày, tao nói cho mày biết đi nha mày, tao đi thi tao bận cái bộ đồ này cho hợp vai tao, bây giờ mày đừng có hỏi nó nữa. Hợp vai là mày diễn cái gì mà mày nói hợp vai? Tao hát giọng cổ. Giọng cổ? Bây giờ tao sẽ hát cái bài Ngu Lan Chất Nữ nè. Bây giờ mày đứng đó đi. Ngu Lan mày? Tao. Làm ông Quanh đó hả? Nghĩ sao tụi em vậy? Kêu tao làm ông Quanh vậy mà. Mệt rồi quá, bây giờ mày có làm không? Quanh Quanh nha. Mã Ngu Lan. Cái gì mà nội, làm tưởng, tức cái mà làm tưởng thôi à. Nghe không? Làm tưởng. Để cho con hát. Mày nghĩ khỏe đi. Sao hả? Nghĩ sao? Tao thấy Mã Ngu nó chỉ có bị mù mắt thôi. Mày chơi có què luôn. Rồi sao? Thành thật chia buồn với các bạn. Cái đó khán giả bấm chuông với tôi. Nhưng mà nói các bạn cũng đừng buồn, mới 2 tháng không sao. Khi các bạn bước ra thì tôi cũng đã đoán được kết quả phần nào. Trời ơi. Cảm ơn các bạn đã đến với chương trình. Tôi nghĩ rằng các bạn phải chuẩn bị kỹ hơn nữa. Mong rằng sẽ gặp các bạn ở những tuần tiếp theo. Bây giờ tôi xin gửi bạn một cái kỷ niệm của chương trình. Thật ra thì cũng tội cho hai bạn. Có 2 phút thể hiện hài sao được. Ví dụ như mà thầy Minh Nhí đó là 2 phút thầy không có cần làm gì trơn, thầy đứng đã hài rồi. Khó lắm, khó. Đúng không? Đúng rồi. Trong vòng có 2 phút không thể nào mà gây hài. Hài gì nổi? Khó lắm. Phải khen một tiếng là hai bạn đó cũng có cái sự tự tin đó chứ. Anh Lê Hoàng thì anh có khả năng được, anh chỉ cần bước ra anh múa bụng giống như hôm đó thôi, lắc mông thôi là khán giả đã cười rồi. Tôi nghĩ là anh Lê Hoàng rất hợp với chương trình này. 2 phút. Chúng ta sẽ chờ đợi một bữa nào đó Lê Hoàng sẽ biểu diễn hài trong vòng 2 phút. Còn bây giờ sẽ là tiết mục tiếp theo. Cô bé có mái tóc đuôi gà, đạp xe trên phố, phố đông người qua. Chờ anh với, nếu có lỡ ai cười thì anh sẽ nói tình cờ sánh đôi. Này cô bé có mái tóc đuôi gà, đạp xe nhanh quá khiến anh hụt hơi. Chờ anh với, sắp tới ngã tư rồi thì xin em hãy chậm chậm và thôi. Trong gió bên nhẹ nhàng ngất lòng anh, nắng xuân học tươi thắm môi cười thương chiếc thật xinh.
Yêu chỉ là cơn gió hay là tia nắng dạo quanh phố vui. Trong đôi bàn em hãy có chừng em không kịp thắng. Còn thí sinh còn học chung với mấy bạn thưa chú, cháu cũng cùng lớp với em mấy cháu nè. Tụi con tập tiết mục được bao lâu rồi? Dạ tụi con tập tiết mục này đã đúng 1 tuần rồi. Con là trưởng nhóm hả? Con bao nhiêu tuổi? Tại con già nhất trong đội trong nhóm cho nên làm trưởng nhóm luôn. Tiết mục này múa đẹp, hát bình thường. Múa 10 điểm còn hát 5 điểm. Không hát được cái nhí nhảnh. Nhí nhảnh thì có 5 điểm đó. Nhí nhảnh không có hợp với ngoại hình. Đúng rồi. Nhìn mặt Minh Nhí đi rồi nói chuyện. Hộp mà chặt với hộp. Coi ai hơn ai. Nói sao vậy rồi? Đó, chiều cao ngang nhau nè. Ta bằng Ê. nhau. Hay quá. Đứng vậy là không một. Không, chiều cao ngang nhau. Tiết mục nào thí sinh mời ảnh lên á, ta mời ảo thuật mời ảnh lên phải phục vụ, phải ủng hộ thí sinh, cái mặt ảnh chầm chầm. Mà bây giờ á, người ta không ai mời lên hết hả? Tại vì bữa nay cao hơn bên kia được. Thật sự mà nói thì hôm nay Phạm Nhân Mách cùng các em nhỏ đem đến tiết mục hết sức là thú vị. Cảm ơn Phạm Mách rất nhiều với cái phần biểu diễn vừa rồi. Còn bây giờ chúng ta sẽ mời tất cả các tiết mục được sự chấp nhận của ban giám khảo khán giả cũng như là phần chuyên môn của ban giám khảo chuyên môn bước ra sân khấu để chúng ta xem đội nào sẽ là đội vô địch. Số điểm của các đội như sau. Chúng tôi sẽ mời nhà vô địch tuần trước. Xin mời Mr. T. Đây là những ứng cử viên cho chức vô địch tuần. Không biết đội nào sẽ nhận cái chức vô địch này đây. Nhưng mà một điều rất là khó nữa các bạn. Chúng ta còn phải chiến đấu và tranh tài quyết liệt với nhân vật vô địch tuần vừa rồi. Cái điều này là điều rất là khó. Nhưng ai điểm cao nhất trong ngày hôm nay sẽ tiếp tục tranh tài nữa các bạn nha. Số điểm của các đội như sau. Bong bong bang bang bong bong trên bàn bang chưa ăn cơm mà cho nhà người. Xin mời quý vị hướng về màn hình. Nhóm Bồ Công Anh 44,5. Nguyễn Minh Tiến thăng bằng trên thang 43,5. Nhóm Múa Bụng 49. Nguyễn Mạnh Phương ảo thuật 38. Nhóm Tắm Cám 43,5. Như vậy chiến thắng trong ngày hôm nay thuộc về nhóm Múa Bụng. Xin chúc mừng. Phải nói các con rất là tuyệt vời. Các con đã chiến thắng được các cô chú đây. Chúng tôi sẽ mời nhà vô địch tuần trước bước ra sân khấu. Xin mời Mr. T. I wanna love you now. Phương Thanh 9,5. Cát Tường 9,5. Minh Nhí 9,5. Lê Hoàng 8,5. Và Nguyễn Hải Phong là 10. Chúc mừng Mr. T 47 điểm đã đoạt giải vô địch tuần với chương trình Bạc Có Được Tay. Các bạn hãy chứng kiến một cuộc tranh tài cũng quyết liệt. 1 và 2, 4, 6, 8, 10, mười mấy. Sao bạn cảm nghĩ thế nào Mr. T? Dạ em thấy rất là hồi hộp, em đã già. Bạn nói vậy mà bạn đụng chạm tới Lê Hoàng với Minh Nhí á. Còn thấy chú Mr. T đứng còn sợ không? Thấy chưa? Tôi thấy búp bê bằng bông đó là dạ không là được rồi. Không có sợ đâu nha. Nếu như bạn chiến thắng tuần này, bạn sẽ nhận được 10 triệu đồng và giữ được cái chức vô địch tuần. Nếu như đội bên đây chiến thắng được chú Mr. T nhận được 10 triệu đồng để tiếp tục chiến đấu với tuần tiếp theo. Ai xin là người biểu diễn trước nhường cho Mr. T.
Quý vị đồng ý không ạ? Thời gian 2 phút dành cho bạn bắt đầu. Hết thời gian 2 phút. Bạn có thật sai. Chúng ta chờ xem phần nhận xét và chấm điểm từ ban giám khảo. Nhường anh Hoàng. Cái gì khó nhường tôi, cái gì ngon các bạn ăn hết, đúng không? So sánh cái này thì hơi khó, bởi một bên là một cái tài năng hơi sâu một chút về hơi, về cảm nhận, về âm nhạc, nhưng lại một bên thì lại là một cái sự đồng bộ, một cái sự đồng bộ, một cái màu sắc, một cái gọi là dễ thương. Một bên thì là nghe bằng tai, mà một bên thì là nhìn bằng mắt. Nhưng mà thật ra mà nói là trong cuộc sống hôm nay thì cái nhìn bằng mắt thì được đánh giá cao hơn. Nếu mà mình tính một cái tiết mục theo cái nghĩa là đại chúng, để cho phần lớn công chúng đều hiểu được, đều thích thú và đều có cảm tình, thì phải nói thật là tôi đành chọn những em bé. Tường cũng có con nhỏ giống như vậy, cho nên nhìn mấy em nhỏ nhỏ thì nó rất là thương.
Nhưng thật sự ngay từ đầu khi mà trước khi coi mấy em nhỏ thì tôi rất là thích cái tiết mục của Mr. T. Cái Thôi chị khoan nói đi. Bản thân em sẽ chọn tiết mục của Mr. T á. gì vậy? Em đâu có đủ sắc đẹp để mà quyến rũ chị. Không phải. Chị khoan nói đi, tưởng cái Đúng rồi. Hiện giờ là em sẽ chọn tiết mục của Mr. T đó. Bản thân em cũng thích tiết mục của Mr. T. Mặc dù tôi biết là Mr. T cũng rất là giỏi về cái khả năng của mình. Trong cái buổi thi ngày hôm nay thì tôi rất là thích các cháu. Anh giám khảo thì cũng lật lọng đúng không? Nhiều khi nói vậy. Đúng, Lê Quang chuyên môn 7 điểm. Bây giờ tôi nghĩ rằng bí mật nằm ở chị Phương Thanh và số điểm sẽ quyết định. Đầu tiên sẽ là số điểm dành cho Mr. T. Xin mời. Khương Ngọc 9,5, Phương Thanh 9, Cát Tường 9,5, Lê Hoàng 8,5 và Minh Nhí là 8. Tổng số điểm của Mr. T sẽ là 44,5 và bây giờ sẽ là số điểm dành cho các em nhỏ của chúng ta. Rất căng thẳng. Minh Nhí 10, Cát Tường 9, Khương Ngọc 9,5, Lê Hoàng 9,5 và Phương Thanh là 9,5. Và số điểm dành cho các bạn nhỏ chúng ta tổng cộng là 47,5. Thật là sự là trong lòng mọi người cũng vui. Tôi nghĩ rằng Mr. T cũng rất là vui. Tôi mới nghe ý kiến Mr. T ạ. Dạ thật sự thì em cũng không có muốn thi đấu ngày hôm nay đâu, để làm những em nhỏ phải buồn. Còn bây giờ thì tôi xin mời ban giám khảo sẽ lên trao kỷ niệm chương. Xin mời tất cả ban giám khảo luôn ạ. Và bây giờ tôi xin mời vô địch tuần vừa rồi là Mr. T sẽ trao cúp lại cho đội vô địch tuần này và anh Minh Nhí sẽ trao kỷ niệm chương cho đội vô địch tuần này. Xin mời. Chúng ta vừa đến với những phần biểu diễn hết sức là vui, hết sức là ấn tượng và ta đã chọn được đội vô địch tuần này. Cảm ơn quý vị và các bạn quan tâm theo dõi. Chương trình được phát sóng vào lúc 21h30 thứ hai hàng tuần trên HTV7 Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh. Chương trình do Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp cùng với công ty MCV thực hiện. Chương trình do công ty MCV và Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh hợp tác sản xuất. Anh ơi, cá rô, cá lóc em còn không dám bắt, sao em dám bắt cá sấu anh? Sao cứ bắt tôi phải bắt mấy con mà nó lúc nhúc nó ngọ ngoại vậy? Cho nó cánh hả mày? Đừng làm khổ nhau mà thả nó đi. Tôi sợ mấy con này lắm, tôi sợ mấy con này lắm. Ai bay,